If you memorize the following 500 words and phrases, you will be able to say 75% of all words used on a daily basis. Let's start. Coffee. Café. Café. Milk. Sure. Sure. Bushing. Bushing. Lunch. Bữa trưa. Bữa trưa. Dinner. Bữa tối. Bữa tối. Bread. Bánh mì. Bánh mì. Cheese. Format. Format. Chicken. Thịt gà. Thịt gà. Eggs. Trứng. Trứng. Fish. Cá. Cá. Food. Thực phẩm. Thực phẩm. Fruit. Trái cây. Trái cây. Meat. Sandwich. Bánh sandwich. Bánh sandwich. Sugar. Đường. Đường. Tea. Trà. Trà. Tomatoes. Cà chua. Cà chua. Vegetables. Rau củ. Rau củ. Water. Nước. Nước. Belt. Dây thắt lưng. Dây thắt lưng. Clothes. Quần áo. Quần áo. Coat. Áo khoác. Áo khoác. Dress. Váy. Váy. Glasses. Kính mắt. Kính mắt. Gloves. Găng tay. Găng tay. Hat. Mũ. Mũ. Jacket. Áo jacket. Áo jacket. Pants. Quần dài. Quần dài. Ring. Nhẫn. Nhẫn. Shirt. Áo sơ mi. Áo sơ mi. Shoes. Giày.
Sai. Socks. Bít tất. Bít tất. Suit. Bộ vest tông. Bộ vest tông. Sweater. Áo len chui đầu. Áo len chui đầu. Tie. Cà vạt. Cà vạt. Umbrella. Ô. Ô. Underwear. Đồ lót. Đồ lót. Wallet. Phí. Phí. Watch. Đồng hồ. Đồng hồ. Do you like my dress? Bạn có thích cái váy của tôi không? Bạn có thích cái váy của tôi không? Book. Cuốn sách. Cuốn sách. Books. Sổ sách. Sổ sách. Chair. Cái ghế. Cái ghế. Desk. Bàn. Bàn. Dictionary. Từ điển. Từ điển. Languages. Các ngôn ngữ. Các ngôn ngữ. Library. Thư viện. Thư viện. Laptop. Máy tính xách tay. Máy tính xách tay. Page. Trang. Trang. Paper. Giấy. Giấy. Pen. Bút máy. Bút máy. Question. Câu hỏi. Câu hỏi. School. Trường học. Trường học. Student. Sinh viên. Sinh viên. Teacher. Giáo viên. Giáo viên. University. Trường đại học. Trường đại học. I have a question. Tôi có một câu hỏi. Tôi có một câu hỏi. What's the name of that book? Cuốn sách đó tên là gì? Cuốn sách đó tên là gì? Arm. Tay. Tay. Back. Lưng. Lưng. Ear. Tai.
Tai. Eye. Mắt. Mắt. Face. Khuôn mặt. Khuôn mặt. Feet. Bàn chân. Bàn chân. Fingers. Những ngón tay. Những ngón tay. Hair. Tóc. Tóc. Hand. Tay. Tay. Head. Đầu. Đầu. Heart. Tim. Tim. Leg. Cẳng chân. Cẳng chân. Leg. Miệng. Miệng. Neck. Cổ. Cổ. Nose. Mũi. Mũi. Teeth. Răng. Răng. She has beautiful eyes. Cô ta có cặp mắt đẹp. Cô ta có cặp mắt đẹp. Airplane. Phi cơ. Phi cơ. Airport. Phi trường. Phi trường. Bus. Xe buýt. Xe buýt. Bus station. Trạm dừng xe buýt. Trạm dừng xe buýt. Car. Xe ô tô con. Xe ô tô con. Flight. Chuyến bay. Chuyến bay. Help desk. Bộ phận hỗ trợ. Bộ phận hỗ trợ. Hotel. Khách sạn. Khách sạn. Passport. Hộ chiếu. Hộ chiếu. Taxi. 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 Ticket. Vé. Vé. Tourism. Du lịch. Du lịch. Train. Tàu hỏa. Tàu hỏa. Train station. Ga tàu hỏa. Ga tàu hỏa. By train. Bằng tàu hỏa. Bằng tàu hỏa. By car. Bằng xe hơi. Bằng xe hơi.
By bus. Bằng xe buýt. Bằng xe buýt. By taxi. Bằng taxi. Bằng taxi. By airplane. Bằng máy bay. Bằng máy bay. Do you accept credit cards? Bạn có chấp nhận thẻ tín dụng không? Bạn có chấp nhận thẻ tín dụng không? How much will it cost? Cái đó giá bao nhiêu? Cái đó giá bao nhiêu? I have a reservation. Tôi đã đặt trước. Tôi đã đặt trước. I'd like to rent a car. Tôi muốn thuê một chiếc xe con. Tôi muốn thuê một chiếc xe con. I'm here on business. Tôi đến đây để công tác. Tôi đến đây để du lịch. Tôi đến đây để công tác. Tôi đến đây để du lịch. On vacation. Chỗ này có ai ngồi chưa? Chỗ này có ai ngồi chưa? Good luck. Chúc may mắn. Chúc may mắn. Happy birthday. Chúc mừng sinh nhật. Chúc mừng sinh nhật. Happy New Year. Chúc mừng năm mới. Chúc mừng năm mới. Merry Christmas. Chúc Giáng sinh vui vẻ. Chúc Giáng sinh vui vẻ. Baby. Em bé. Em bé. Boy. Cậu bé. Cậu bé. Brother. Anh em. Anh em. Child. Trẻ con, nữ. Trẻ con, nữ. Child. Trẻ con, nam. Trẻ con, nam. Cousin. Chị em họ. Chị em họ. Cousin. Anh em họ. Anh em họ. Daughter. Con gái. Con gái. Father. Cha. Cha. Girl. Cô bé. Cô bé. Grandfather. Ông nội, ông ngoại. Ông nội, ông ngoại. Grandmother. Bà nội, bà ngoại. Bà nội, bà ngoại. Husband. Chồng. Chồng. Man. Người đàn ông. Người đàn ông. Mother. Mẹ.
Mẹ. People. Con người. Con người. Sister. Chị em. Chị em. Son. Con trai. Con trai. Wife. Vợ. Vợ. Woman. Người phụ nữ. Người phụ nữ. How old is your sister? Chị gái hoặc em gái của bạn bao nhiêu tuổi? Chị gái hoặc em gái của bạn bao nhiêu tuổi? What's your brother called? Anh trai hoặc em trai của bạn gọi là gì? Anh trai hoặc em trai của bạn tên là gì? Anh trai hoặc em trai của bạn gọi là gì? Anh trai hoặc em trai của bạn tên là gì? Actor. Nam diễn viên. Nam diễn viên. Actress. Nữ diễn viên. Nữ diễn viên. Artist. Nghệ sĩ. Nghệ sĩ. Businessman. Doanh nhân. Doanh nhân. Doctor. Bác sĩ. Bác sĩ. Nurse. Y tá. Y tá. Policeman. Cảnh sát. Cảnh sát. Singer. Ca sĩ. Ca sĩ. Student. Sinh viên. Sinh viên. Teacher. Giáo viên. Giáo viên. Translator. Dịch giả. Dịch giả. Dịch giả. Dịch giả. He is a policeman. Anh ấy là cảnh sát. Anh ấy là cảnh sát. I'm an artist. Tôi là một nghệ sĩ. Tôi là một nghệ sĩ. I'm looking for a job. Tôi đang tìm việc làm. Tôi đang tìm việc làm. Days. Ngày. Ngày. Monday. Thứ hai. Thứ hai. Tuesday. Thứ ba. Thứ ba. Wednesday. Thứ tư. Thứ tư. Thursday. Thứ năm. Thứ năm. Friday. Thứ sáu. Thứ sáu. Saturday.
Thứ bảy. Thứ bảy. Sunday. Chủ nhật. Chủ nhật. January. Tháng riêng, tháng một. Tháng riêng, tháng một. February. Tháng hai. Tháng hai. March. Tháng ba. Tháng ba. April. Tháng tư. Tháng tư. May. Tháng năm. Tháng năm. June. Tháng sáu. Tháng sáu. July. Tháng bảy. Tháng bảy. August. Tháng tám. Tháng tám. September. Tháng chín. Tháng chín. October. Tháng mười. Tháng mười. November. Tháng mười một. Tháng mười một. December. Tháng mười hai. Tháng mười hai. Autumn. Mùa thu. Mùa thu. Winter. Mùa đông. Mùa đông. Spring. Mùa xuân. Mùa xuân. Summer. Mùa hè. Mùa hè. Time. Thời gian. Thời gian. Hour. Giờ. Giờ. Minute. Phút. Phút. Second. Thứ hai. Thứ hai. I was born in July. Tôi sinh vào tháng bảy. Tôi sinh vào tháng bảy. I will visit you in August. Tôi sẽ thăm bạn vào tháng 8. Tôi sẽ thăm bạn vào tháng 8. Cold. Lạnh. Lạnh. Hot. Nóng. Nóng. Rain. Mưa. Mưa. Snow. Tuyết. Tuyết. Spring. Mùa xuân. Mùa xuân. Summer. Mùa hè. Mùa hè.
Sun. Mặt trời. Mặt trời. Sunny. Nắng. Nắng. Warm. Ấm áp. Ấm áp. Wind. Gió. Gió. Windy. Nhiều gió. Nhiều gió. Winter. Mùa đông. Mùa đông. It is raining. Trời đang mưa. Trời đang mưa. It is sunny. Trời nắng. Trời nắng. It is windy. Trời trở gió. Trời trở gió. It's cold. Trời lạnh. Trời lạnh. It's hot. Trời nóng. Trời nóng. Bed. Giường. Giường. Bedroom. Phòng ngủ. Phòng ngủ. Computer. Máy tính. Máy tính. Door. Cửa ra vào. Cửa ra vào. Furniture. Đồ nội thất. Đồ nội thất. House. Nhà. Nhà. Kitchen. Nhà bếp. Nhà bếp. Refrigerator. Tủ lạnh. Tủ lạnh. Room. Phòng. Phòng. Television. TV. TV. Toilet. Nhà vệ sinh. Nhà vệ sinh. Window. Cửa sổ. Cửa sổ. Can you open the window? Bạn có thể mở cửa sổ ra không? Bạn có thể mở cửa sổ ra không? I need to use the computer. Tôi cần sử dụng máy tính. Tôi cần sử dụng máy tính. Arabic. Tiếng Ả Rập. Tiếng Ả Rập. Moroccan. Người Maroc. Người Maroc. Morocco. Nước Maroc. Nước Maroc. Chinese. Tiếng Trung Quốc. Tiếng Trung Quốc. Chinese. Người Trung Quốc. Người Trung Quốc.
China. Nước Trung Quốc. Nước Trung Quốc. English. Tiếng Anh. Tiếng Anh. British. Người Anh. Người Anh. Britain. Nước Anh. Nước Anh. American. Người Mỹ. Người Mỹ. America. Nước Mỹ. Nước Mỹ. French. Tiếng Pháp. Tiếng Pháp. French. Người Pháp. Người Pháp. France. Nước Pháp. Nước Pháp. Italian. Tiếng Ý. Tiếng Ý. Italian. Người Ý. Người Ý. Italy. Nước Ý. Nước Ý. Japanese. Tiếng Nhật. Tiếng Nhật. Japanese. Người Nhật. Người Nhật. Japan. Nước Nhật. Nước Nhật. Russia. Tiếng Nga. Tiếng Nga. Russian. Người Nga. Người Nga. Russia. Nước Nga. Nước Nga. Spanish. Tiếng Tây Ban Nha. Tiếng Tây Ban Nha. Spanish. Người Tây Ban Nha. Người Tây Ban Nha. Spain. Nước Tây Ban Nha. Nước Tây Ban Nha. I don't speak Korean. Tôi không biết nói tiếng Hàn. Tôi không biết nói tiếng Hàn. I speak Italian. Tôi nói tiếng Ý. Tôi nói tiếng Ý. I want to go to Germany. Tôi muốn đi Đức. Tôi muốn đi Đức. I was born in Italy. Tôi được sinh ra ở Ý. Tôi được sinh ra ở Ý. Black. Màu đen. Màu đen. Blue. Màu xanh da trời. Màu xanh da trời. Brown. Màu nâu. Màu nâu. Colors. Màu sắc. Màu sắc.
Green. Màu xanh lá cây. Màu xanh lá cây. Orange. Màu da cam. Màu da cam. Red. Màu đỏ. Màu đỏ. White. Màu trắng. Màu trắng. Yellow. Màu vàng. Màu vàng. I have black hair. Tóc tôi màu đen. Tóc tôi màu đen. Your cat is white. Con mèo của bạn thì màu trắng. Con mèo của bạn thì màu trắng. Far. Xa. Xa. Here. Đây. Đây. Left. Bên trái. Bên trái. Right. Bên phải. Bên phải. Near. Gần. Gần. Straight. Thẳng. Thẳng. There. Đó. Đó. Can I help you? Tôi có thể giúp bạn được không? Tôi có thể giúp bạn được không? Can you help me? Bạn có thể giúp tôi được không? Bạn có thể giúp tôi được không? Can you show me? Bạn có thể chỉ tôi được không? Bạn có thể chỉ tôi được không? Come with me. Đi với tôi. Đi với tôi. I'm lost. Tôi bị lạc đường. Tôi bị lạc đường. I'm not from here. Tôi không phải người ở đây. Tôi không phải người ở đây. Turn left. Rẽ trái. Rẽ trái. Turn right. Rẽ phải. Rẽ phải. Can you take less? Bạn có thể lấy ít hơn được không? Bạn có thể lấy ít hơn được không? Do you accept credit cards? Bạn có chấp nhận thẻ tín dụng không? Bạn có chấp nhận thẻ tín dụng không? How much is this? Cái này giá bao nhiêu? Cái này giá bao nhiêu? I'm just looking. Tôi đang ngắm. Tôi đang ngắm. Only cash, please. Làm ơn thanh toán bằng tiền mặt. Làm ơn thanh toán bằng tiền mặt. This is so expensive.
Cái này rất đắt. Cái này rất đắt. I'm vegetarian. Tôi ăn chay. Tôi ăn chay. It is very delicious. Món này rất ngon. Món này rất ngon. May we have the check, please? Cho chúng tôi xin hóa đơn. Cho chúng tôi xin hóa đơn. The bill, please. Làm ơn tính tiền cho chúng tôi. Làm ơn tính tiền cho chúng tôi. Waiter, waitress. Bồi bàn. Bồi bàn. What do you recommend? Bạn gợi ý cho chúng tôi ăn món gì? Bạn gợi ý cho chúng tôi ăn món gì? What's the name of this dish? Tên món này là gì? Tên món này là gì? Menu. Thực đơn. Thực đơn. Spoon. Thìa. Thìa. No problem. Không thành vấn đề. Không thành vấn đề. Accident. Tai nạn. Tai nạn. Ambulance. Xe cứu thương. Xe cứu thương. Doctor. Bác sĩ. Bác sĩ. Headache. Đau đầu. Đau đầu. Heart attack. Đau tim. Đau tim. Help me. Giúp tôi. Giúp tôi. Hospital. Bệnh viện. Bệnh viện. Medicines. Thuốc. Thuốc. Pharmacy. Nhà thuốc. Nhà thuốc. Poison. Chất độc. Chất độc. Police. Cảnh sát. Cảnh sát. Stomach ache. Đau bụng. Đau bụng. Are you okay? Anh có sao không? Anh có sao không? Call a doctor. Gọi bác sĩ. Gọi bác sĩ. Call the ambulance. Kêu xe cứu thương. Kêu xe cứu thương. Call the police. Kêu cảnh sát. Kêu cảnh sát. Calm down. Hãy bình tĩnh. Hãy bình tĩnh. I feel sick. Tôi cảm thấy buồn nôn.
Tôi cảm thấy buồn nôn. It hurts here. Tôi bị đau ở chỗ này. Tôi bị đau ở chỗ này. It's urgent. Gấp lắm rồi. Gấp lắm rồi. Stop. Dừng lại. Dừng lại. Thief. Cướp. Cướp. Animal. Động vật. Động vật. Cat. Con mèo. Con mèo. Dog. Con chó. Con chó. Horse. Con ngựa. Con ngựa. Do you have any animals? Bạn có con vật nào không? Bạn có con vật nào không? I have a dog. Tôi có một con chó. Tôi có một con chó. Small. Nhỏ. Nhỏ. Big. To. To. Tall. Cao. Cao. Short. Ngắn. Ngắn. Cheap. Rẻ. Rẻ. Expensive. Đắt tiền. Đắt tiền. Good. Tốt. Tốt. Bad. Xấu. Xấu. Wrong. Sai. Sai. Đúng, chính xác. Đúng, chính xác. New. Mới. Mới. Old. Cũ. Cũ. Young. Trẻ. Trẻ. Old. Cũ. Cũ. Difficult. Khó khăn. Khó khăn. Easy. Dễ dàng. Dễ dàng. This is too expensive. Cái này đắt quá. Cái này đắt quá. Am I right or wrong? Tôi đúng hay sai? Tôi đúng hay sai? Here. Đây. Đây. There. Đó. Đó.
Quickly. Nhanh. Nhanh. Really. Thật đó. Thật đó. Slowly. Chậm. Chậm. Always. Luôn luôn. Luôn luôn. Never. Không lâu hơn. Không lâu hơn. Sometimes. Đôi khi. Đôi khi. Next week. Tuần tới. Tuần tới. Now. Bây giờ. Bây giờ. Soon. Sớm. Sớm. Today. Hôm nay. Hôm nay. Tomorrow. Ngày mai. Ngày mai. Tonight. Đêm nay. Đêm nay. Yesterday. Hôm qua. Hôm qua. Do you like it here? Bạn có thích cuộc sống ở đây không? Bạn có thích cuộc sống ở đây không? See you later. Hẹn tái ngộ. Hẹn tái ngộ. Thank you very much. Cảm ơn rất nhiều. Cảm ơn rất nhiều. Woman. Người phụ nữ. Người phụ nữ. Women. Phụ nữ, số nhiều. Phụ nữ, số nhiều. Man. Người đàn ông. Người đàn ông. Men. Đàn ông, số nhiều. Đàn ông, số nhiều. Boy. Cậu bé. Cậu bé. Boys. Các cậu bé. Các cậu bé. Girl. Cô bé. Cô bé. Girls. Các cô bé. Các cô bé. Country. Quốc gia. Quốc gia. Countries. Các quốc gia. Các quốc gia. We speak two languages. Chúng tôi nói hai thứ tiếng. Chúng tôi nói hai thứ tiếng. Cat. Con mèo. Con mèo. Dog. Con chó. Con chó.
Woman. Người phụ nữ. Người phụ nữ. Women. Phụ nữ, số nhiều. Phụ nữ, số nhiều. Mother. Mẹ. Mẹ. Sister. Chị em. Chị em. I have a dog. Tôi có một con chó. Tôi có một con chó. I speak Italian. Tôi nói tiếng Ý. Tôi nói tiếng Ý. A French teacher is here. Một giáo viên tiếng Pháp đang ở đây. Một giáo viên tiếng Pháp đang ở đây. The French teacher is here. Giáo viên tiếng Pháp đang ở đây. Giáo viên tiếng Pháp đang ở đây. Some languages are hard. Một vài ngôn ngữ rất khó để học. Một vài ngôn ngữ rất khó để học. Many languages are easy. Nhiều ngôn ngữ rất dễ học. Nhiều ngôn ngữ rất dễ học. The student speaks Korean. Sinh viên nói tiếng Hàn Quốc. Sinh viên nói tiếng Hàn Quốc. A student speaks Korean. Một sinh viên nói tiếng Hàn Quốc. Một sinh viên nói tiếng Hàn Quốc. Some students speak Korean. Một vài sinh viên nói tiếng Hàn Quốc. Một vài sinh viên nói tiếng Hàn Quốc. In front of. Trước mặt. Trước mặt. Behind. Phía sau. Phía sau. Before. Trước khi. Trước khi. After. Sau. Sau. Inside. Bên trong. Bên trong. With. Với. Với. Without. Mà không cần. Mà không cần. Outside. Bên ngoài. Bên ngoài. On top of. Trên đầu của. Trên đầu của. Under. Bên dưới. Bên dưới. And. Và. Và. Between. Giữa. Giữa. But. Nhưng. Nhưng. For. Cho.
Cho. From. Từ. Từ. In. Trong. Trong. Near. Gần. Gần. Or. Hoặc. Hoặc. Can I practice Italian with you? Tôi có thể luyện tiếng Ý với bạn không? Tôi có thể luyện tiếng Ý với bạn không? I speak French but with an accent. Tôi nói tiếng Pháp nhưng với một ngữ điệu. Tôi nói tiếng Pháp nhưng với một ngữ điệu. Boy. Cậu bé. Cậu bé. Girl. Cô bé. Cô bé. Man. Người đàn ông. Người đàn ông. Woman. Người phụ nữ. Người phụ nữ. Father. Cha. Cha. Mother. Mẹ. Mẹ. Brother. Anh em. Anh em. Sister. Chị em. Chị em. Cat. Mèo đực. Mèo đực. Cat. Mèo cái. Mèo cái. He is tall. Anh ấy cao. Anh ấy cao. She is tall. Cô ấy cao. Cô ấy cao. He is a short man. Anh ấy là một người đàn ông thấp. Anh ấy là một người đàn ông thấp. She is a short woman. Cô ấy là một người phụ nữ thấp. Cô ấy là một người phụ nữ thấp. One. Một. Một. Two. Hai. Hai. Three. Ba. Ba. Four. Bốn. Bốn. Five. Năm. Năm. Six. Sáu. Sáu. Seven. Bảy. Bảy. Eight. Tám. Tám.
Nine. Chín. Chín. Ten. Mười. Mười. I. Tôi. Tôi. You. Bạn. Bạn. He. Anh ấy. Anh ấy. She. Cô ấy. Cô ấy. We. Chúng tôi, chúng ta. Chúng tôi, chúng ta. You. Các bạn. Các bạn. They. Họ, chúng. Họ, chúng. I love you. Anh yêu em. Anh yêu em. Me. Tôi. Tôi. You. Bạn. Bạn. Him. Anh ta. Anh ta. Her. Của cô ta. Của bà ta. Của cô ta. Của bà ta. Us. Chúng tôi. Chúng tôi. You. Các bạn. Các bạn. Them. Bọn họ. Bọn chúng. Bọn họ. Bọn chúng. Give me your phone number. Cho tôi số điện thoại của bạn. Cho tôi số điện thoại của bạn. I can give you my email. Tôi có thể cho bạn email của tôi. Tôi có thể cho bạn email của tôi. My. Của tôi. Của tôi. Your. Của bạn. Của bạn. His. Của anh ấy. Của ông ta. Của anh ấy. Của ông ta. Her. Của cô ta. Của bà ta. Của cô ta. Của bà ta. Our. Của chúng tôi. Của chúng tôi. Your. Của các bạn. Của các bạn. There. Của họ. Của họ. My phone number is. Số điện thoại của tôi là.
Số điện thoại của tôi là How? Làm thế nào? Làm thế nào? What? Những gì? Những gì? When? Khi nào? Khi nào? Where? Ở đâu? Ở đâu? Who? Ai? Ai? Why? Tại sao? Tại sao? Can I help you? Tôi có thể giúp bạn được không? Tôi có thể giúp bạn được không? Can you help me? Bạn có thể giúp tôi được không? Bạn có thể giúp tôi được không? Do you speak English? Bạn có nói tiếng Anh không? Bạn có nói tiếng Anh không? How much is this? Cái này giá bao nhiêu? Cái này giá bao nhiêu? What is your name? Tên của bạn là gì? Tên của bạn là gì? What time is it? Bây giờ là mấy giờ? Bây giờ là mấy giờ? When can we meet? Chúng ta có thể gặp nhau khi nào? Chúng ta có thể gặp nhau khi nào? Where do you live? Bạn sống ở đâu? Bạn sống ở đâu? Who is knocking at the door? Ai đang gõ cửa vậy? Ai đang gõ cửa vậy? Why is it expensive? Tại sao nó lại đắt thế? Tại sao nó lại đắt thế? No. Không. Không. Nothing. Không có gì. Không có gì. Not yet. Chưa. Chưa. No one. Không có ai. Không có ai. No longer. Không lâu hơn. Không lâu hơn. Never. Không lâu hơn. Không lâu hơn. Cannot. Không thể. Không thể. Should not. Không nên. Không nên. Don't worry. Đừng lo lắng. Đừng lo lắng. I cannot remember the word. Tôi không thể nhớ nổi từ này. Tôi không thể nhớ nổi từ này. I do not speak Japanese. Tôi không nói tiếng Nhật.
Tôi không nói tiếng Nhật. I don't know. Tôi không biết. Tôi không biết. I'm not fluent in Italian yet. Tôi chưa thành thạo tiếng Ý. Tôi chưa thành thạo tiếng Ý. No one here speaks Greek. Không có ai ở đây nói tiếng Hy Lạp. Không có ai ở đây nói tiếng Hy Lạp. No problem. Không thành vấn đề. Không thành vấn đề. To drive. Lái xe. Lái xe. To drive. Lái xe. Lái xe. To give. Đưa cho. Đưa cho. To have. Có. Có. To know. Biết. Biết. To understand. Hiểu. Hiểu. To work. Làm việc. Làm việc. To write. Viết. Viết. He understands me. Anh ấy hiểu tôi. Anh ấy hiểu tôi. He understood me. Anh ấy đã hiểu tôi. Anh ấy đã hiểu tôi. He will understand me. Anh ấy sẽ hiểu tôi. Anh ấy sẽ hiểu tôi. I see you. Tôi nhìn bạn. Tôi nhìn bạn. He reads a book. Anh ấy đọc một quyển sách. Anh ấy đọc một quyển sách. He understands me. Anh ấy hiểu tôi. Anh ấy hiểu tôi. She has a cat. Cô ấy có một con mèo. Cô ấy có một con mèo. She knows my friend. Cô ấy biết bạn tôi. Cô ấy biết bạn tôi. We want to learn. Chúng tôi muốn học. Chúng tôi muốn học. We think Spanish is easy. Chúng tôi nghĩ tiếng Tây Ban Nha rất dễ. Chúng tôi nghĩ tiếng Tây Ban Nha rất dễ. They drive a car. Họ lái xe hơi. Họ lái xe hơi. They smile. Họ mỉm cười. Họ mỉm cười. I saw you. Tôi đã thấy bạn. Tôi đã thấy bạn. I wrote with a pen. Tôi đã viết bằng một chiếc bút.
Tôi đã viết bằng một chiếc bút. You loved apples. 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 You gave money. Bạn đã thích những quả táo. Bạn đã thích những quả táo. You played tennis. Bạn đã chơi tennis. Bạn đã chơi tennis. He understood me. Anh ấy đã hiểu tôi. Anh ấy đã hiểu tôi. She had a cat. Cô ấy đã có một con mèo. Cô ấy đã có một con mèo. She knew my friend. Cô ấy đã biết bạn tôi. Cô ấy đã biết bạn tôi. We wanted to learn. Chúng tôi đã muốn học. Chúng tôi đã muốn học. They smiled. Họ đã mỉm cười. Họ đã mỉm cười. I will see you. Tôi sẽ thấy bạn. Tôi sẽ thấy bạn. I will write with a pen. Tôi sẽ viết bằng một chiếc bút. Tôi sẽ viết bằng một chiếc bút. He will read a book. Anh ấy sẽ đọc sách. Anh ấy sẽ đọc sách. He will understand me. Anh ấy sẽ hiểu tôi. Anh ấy sẽ hiểu tôi. We will think about you. Chúng tôi sẽ nghĩ về bạn. Chúng tôi sẽ nghĩ về bạn. Go. Đi. Đi. Stop. Dừng lại. Dừng lại. Don't go. Đừng đi. Đừng đi. Stay. Hãy ở lại. Hãy ở lại. Come here. Hãy đến đây. Hãy đến đây. Be quiet. Hãy giữ yên lặng. Hãy giữ yên lặng. Go straight. Đi thẳng. Đi thẳng. Wait. Hãy đợi. Hãy đợi. Let's go. Đi nào. Đi nào. Sit down. Hãy ngồi xuống. Hãy ngồi xuống. Good. Tốt. Tốt. Better. Tốt hơn. Tốt hơn. Best. Tốt nhất. Tốt nhất. Bad. Xấu. Xấu.
Worse. Xấu hơn. Xấu hơn. Worst. Xấu nhất. Xấu nhất. Taller. Cao hơn. Cao hơn. Shorter. Hấp hơn. Hấp hơn. Younger. Trẻ hơn. Trẻ hơn. Older. Già hơn. Già hơn. As tall as. Cũng cao như. Cũng cao như. Taller than. Cao hơn. Cao hơn. Shorter than. Hấp hơn. Hấp hơn. More beautiful. Đẹp hơn. Đẹp hơn. Less beautiful. Không đẹp bằng. Không đẹp bằng. Most beautiful. Đẹp nhất. Đẹp nhất. Happy. Hạnh phúc. Hạnh phúc. Happier. Hạnh phúc hơn. Hạnh phúc hơn. Happiest. Hạnh phúc nhất. Hạnh phúc nhất. You are happy. Bạn thật hạnh phúc. Bạn thật hạnh phúc. You are as happy as Maya. Bạn cũng hạnh phúc như Maya. Bạn cũng hạnh phúc như Maya. You are happier than Maya. Bạn hạnh phúc hơn Maya. Bạn hạnh phúc hơn Maya. You are the happiest. Bạn là người hạnh phúc nhất. Bạn là người hạnh phúc nhất. Hi. Chào. Chào. Good morning. Chào buổi sáng. Chào buổi sáng. Good afternoon. Chào buổi chiều. Chào buổi chiều. Good evening. Chào buổi tối. Chào buổi tối. How are you? Bạn khỏe không? Cách dùng lịch sự. Bạn khỏe không? Cách dùng lịch sự. How are you? Khỏe không? Cách dùng thân mật. Khỏe không? Cách dùng thân mật. What's up? Có gì không? Có gì không? I'm fine, thank you. Tôi khỏe, cảm ơn. Tôi khỏe, cảm ơn. And you?
Còn bạn, cách dùng lịch sự. Còn bạn, cách dùng lịch sự. And you? Còn mày, cách dùng thân mật. Còn mày, cách dùng thân mật. Good. Tốt. Tốt. Do you speak English? Bạn có nói tiếng Anh không? Bạn có nói tiếng Anh không? Just a little. Chỉ một chút thôi. Chỉ một chút thôi. What's your name? Tên bạn là gì? Tên bạn là gì? My name is. Tên tôi là. Tên tôi là. Mr. Mrs. Miss. Ông, bà, cô. Ông, bà, cô. Nice to meet you. Rất hân hạnh được gặp bạn. Rất hân hạnh được gặp bạn. You're very kind. Bạn thật tốt bụng. Bạn thật tốt bụng. Where are you from? Bạn từ đâu tới? Bạn từ đâu tới? I'm from the US. Tôi đến từ Hoa Kỳ. Tôi đến từ Hoa Kỳ. I'm American. Tôi là người Mỹ. Tôi là người Mỹ. Where do you live? Bạn sống ở đâu? Bạn sống ở đâu? I live in the US. Tôi sống ở Mỹ. Tôi sống ở Mỹ. Do you like it here? Bạn có thích cuộc sống ở đây không? Bạn có thích cuộc sống ở đây không? How old are you? Bạn bao nhiêu tuổi? Bạn bao nhiêu tuổi? Are you married? Bạn đã lập gia đình chưa? Bạn đã lập gia đình chưa? Do you have children? Bạn đã có con chưa? Bạn có con chưa? Bạn đã có con chưa? Bạn có con chưa? I have to go. Tôi phải đi đây. Tôi phải đi đây. I will be right back. Tôi sẽ quay lại sau. Tôi sẽ quay lại sau. Nice to meet you. Rất hân hạnh được gặp bạn. Rất hân hạnh được gặp bạn. Can I practice Italian with you? Tôi có thể luyện tiếng Ý với bạn không? Tôi có thể luyện tiếng Ý với bạn không? My French is bad. Tiếng Pháp của tôi rất tệ. Tiếng Pháp của tôi rất tệ. I need to practice my French.
Tôi cần thực hành tiếng Pháp. Tôi cần thực hành tiếng Pháp. Would you like to go for a walk? Bạn có muốn đi dạo không? Bạn có muốn đi dạo không? Can I have your phone number? Tôi có thể có số điện thoại của bạn chứ? Tôi có thể có số điện thoại của bạn chứ? Can I have your email? Tôi có thể có email của bạn chứ? Tôi có thể có email của bạn chứ? Are you married? Bạn đã lập gia đình chưa? Bạn đã lập gia đình chưa? I'm single. Tôi đang độc thân. Tôi đang độc thân. Are you free tomorrow evening? Bạn có rảnh vào tối mai không? Bạn có rảnh vào tối mai không? I would like to invite you for dinner. Tôi muốn mời bạn ăn tối. Tôi muốn mời bạn ăn tối. Where do you live? Bạn sống ở đâu? Bạn sống ở đâu? When can we meet? Chúng ta có thể gặp nhau khi nào? Chúng ta có thể gặp nhau khi nào? Do you like it? Bạn có thích nó không? Bạn có thích nó không? I really like it. Tôi thực sự rất thích nó. Tôi thực sự rất thích nó. I love you. Anh yêu em. Anh yêu em. Would you marry me? Em sẽ lấy anh chứ? Em sẽ lấy anh chứ? To watch the other lessons, simply click on our YouTube playlist or subscribe. For full lessons, go to ilovelanguages.org.